nhìn con như là có chuyện gì ấy. Hay là con cãi nhau với cháu Mui à? Em cứ nghĩ đến cái chuyện mà hôm qua ông nội của em nói với chị ấy. Em sợ chị buồn. Em sẽ về nói chuyện lại với ông nội của em. Em chắc chắn em sẽ không đồng ý cái hôn sự đấy đâu. Lúc đầu thì cô Văn nói xấu chị với ông của em nên là ông cũng có cái nhìn không tốt như vậy, cũng là chuyện bình thường thôi. Chị bảo là em không nghe lời ông như vậy, không sợ ông buồn rồi. Hay em cưới cô Vân đi để cho em vui á. Không được đâu, đừng suy nghĩ nhiều nữa. Chuyện này nữa, biết chưa?
chưa con? Thế chưa sôi thì con cứ ngồi đấy nhóm lửa để sôi nhá. Mẹ vừa nuôi vịt xong mệt quá, mẹ ngồi nghỉ tí đã. Con ơi, vừa sôi một lúc là được rồi. Sôi lâu nó không ngon đâu. Làm chín xong ăn xong mẹ con mình đi cắt rau đi bán đi. Con ơi, con cứ lấy của con ăn đi, mẹ thử lấy thôi. Con phải ăn nhiều vào nhé. Không thì không khỏe, không làm được đâu. Đấy, mẹ thử lấy thôi, con sang bàn ăn đi, mẹ ăn đi. Mẹ thử lấy cái được mà. Con ơi, con mẹ ăn mì tôm xong rồi con mình cắt rau bán đi. Con ăn đi. Con đang nghĩ gì đấy vậy? Đấy, ăn đi con. Ăn nhiều vào, mẹ cũng ăn mà. Con phải ăn nhiều vào nhé. Con ơi, từ cái hôm qua cháu Mùi lên đón con ra ngoài kia xong lúc con về mẹ nhìn thấy con mặt sao buồn buồn ấy. Có chuyện gì đấy con? Mẹ nhìn con như là có chuyện gì ấy. Hay là con cãi nhau với cháu Mùi à? Mà nếu con có chuyện gì đừng giấu mẹ nhé. Hãy nói cho mẹ biết đi. Không có chuyện gì sao mẹ nhìn mặt con có vẻ buồn buồn đấy. Hay là công trường có chuyện gì à con? Nếu có chuyện gì con phải nói cho mẹ biết nhé. Con đừng giấu mẹ nhé. Thế con cũng ăn đi. Mẹ nhìn mặt con có vẻ buồn buồn đấy.
gì. Con bên kia có một quả thôi. Đấy này. Đây. Quả đấy ngon lắm đấy. Con cứ tìm dây buộc nhé, để mình cắt cho con buộc nhé. Đủ chứ không đủ lấy thêm nữa. Đây. Đây con này. Đây luôn chứ con. Đây giá con. Đây, đủ lắm rồi con. Con cầm à? Xếp gọn gàng vào con ạ. Cầm.
chào bác. Cháu đến à? Chị với bác vừa hái rau về à? Hái rau định mang đi bán này, cháu ngồi đi. Rau bí này nhìn ngon nhỉ bác nhỉ? Vừa hái ở vườn bé bên kia đây này. Bác hái mỗi quả thôi à? Mỗi ngọn thôi à? Thế có quả không bác? Có mà hái ngọn về lần này hái ngọn đi bán. Này được mấy bó hả chị? 10 bó. Con uống đi. Uống nước đi cháu. Vâng, bao cái triệu nước. Vâng. Cháu đi đâu về? Dạ, cháu vừa công trường về bác. Thế, Này cháu cũng đi ra ngoài kia kiểm tra lại vật liệu cái thứ một chút, xong rồi cháu cũng sẽ qua đây xem hôm nay chị Nhật ở nhà không. thế có phải cháu lên đón con gái bác đi làm? Ừ, dạ không bác. Hôm nay công việc của chị Nhật thì vẫn chưa có gì nên là cháu cũng chưa cho chị Nhật đi làm đâu. Cứ cho chị Nhật ở nhà nghỉ ngơi. Vâng. Khi nào mà nhiều việc thì bỏ công chị Nhật đi làm thì cháu sẽ gọi chị Nhật đi làm. Thế khi nào nếu có việc thì gọi con gái bác ấy nhé. Và còn bình thường nếu mà hôm nào mà chỉ có 1-2 xe vật liệu mới thì đấy cháu đi chép thay chị Nhật cũng được, hoặc là hôm nào mà không có vật liệu các thứ thì cũng không có, chị Nhật cũng không có việc gì nên là cháu cũng không gọi nữa. Nếu không có việc thì bác việc với con gái ở nhà. Nếu có việc bác lại cho con gái đi làm mà. Vâng. Lúc nãy bác với chị Nhật thì hái rau đi bán à? Vâng. Hãy ra về xong thấy nóng quá ngồi đây quạt cho mát tí mà xong mới đi. Rau này mà lấy ra chỗ trung tâm làng kia bán thì người dân chắc thích mua lắm đấy. Vâng. Rau nhìn tốt này mà. Mỗi lần bác đi bán cũng người dân cũng thấy mua nhiều lắm. Đó. Rau bí này cháu cũng thích ăn mà ngon. Cháu ơi, Dạ. hôm nọ cháu bảo tìm người mua vịt giúp bác, cháu tìm được người mua chưa? Dạ cháu tìm được người mua rồi bác. Nhưng mà người ta bảo là chờ họ sắp xếp 1-2 hôm nữa, nếu mà ở bên họ hết vịt thì họ sẽ đi vào đây để xem vịt của bác. Vâng. Khi nào nếu người dân mua thì cháu giới thiệu lên đây nhà bác nhé. Dạ vâng. Cháu cũng dặn người ta rồi. Khi nào mà người ta lên được thì người ta sẽ gọi điện cháu. Lúc đấy thì cháu sẽ dẫn lên đây cho họ xem cái vịt của bác. Mà mấy tuần trước thì đẻ trứng thì bác cũng thấy tiếc lắm, không muốn bán đây mà được hơn tuần đây rồi không thấy đẻ trứng rồi. Bác nuôi nhiều quá bác cũng thấy chán rồi. Vâng. Cái vịt này nếu mà quá lứa thì mình mà không cho nó ăn nhiều cám thì nó cũng không đẻ nữa. Vâng, kiểu nó cũng qua lứa rồi. Xong với cả bây giờ nó cũng lớn hết cỡ rồi, nó không lớn được nữa. Bây giờ mình nuôi thì nó cũng chỉ có bằng đấy thôi. Mà mình vừa tốn thời gian công sức nữa. Vâng. Nếu mà thời gian đấy mình để nuôi lứa mới hoặc là mình làm việc khác thì tôi nghĩ chắc có khi được ấy hơn đấy. Nếu cháu tìm được người thì mẹ con bác bán vớt một phần, để lại một phần, tầm khoảng 20 con đưa lại. Vâng. Nhiều quá nuôi cũng không đẻ, nếu đẻ trứng thì bác cũng thấy tiếc lắm, nhưng mà không đẻ trứng thì bác cũng thấy lười nuôi. Bác với chị Nhật đi bán rau luôn à? Vâng. Đi bán rau đấy cháu ạ. Thế hay là để cháu với chị Nhật đi bán cho, xong rồi cháu đưa chị Nhật ra ngoài kia bán, đi xe cho đỡ mệt quá. Thôi, ít rau bác đi bán cũng được thôi. Cháu cứ ở đây nói chuyện với con gái bác là được. Ít rau bác tự đi bán được. Bán cũng nhanh thôi. Hay để cháu với chị Nhật đi. Không, bác tự đi bán cũng được. Cháu cứ đến đây rồi cháu ở đây chơi cũng được. Để cho bác tự đi bán được. Vâng. Trong làng này bán rau xanh thì người dân nó thích mua lắm cháu ạ. Nếu mà bác thích đi bán rau thì Vâng, bác thế thì bác cứ đi bán. bác bán quen rồi. Lúc nào bác cũng lâu lâu bác lại đi lấy đi bán mà. Cháu cứ ở đây chơi nhé. Dạ vâng. Bác đi bán ít rau xong bác lại về thôi. Vâng. Bác bán nhanh thôi mà cháu. Cháu chúc. Bán một lúc thôi bác lại quay về.
Bác bán ngay trong làng mình thôi đúng không? Vâng, trong làng dân nó thích mua lắm. Mỗi lần bác đi bán cũng một lúc là xong là hết. Bác đi bán rau nhé cháu nhé, Vâng. cứ ngồi chơi nhé. Vâng, thế bác đi bán rau nhé. Vâng. Nay chị với mẹ chị hái được nhiều rau bí đấy. Ở cái vườn nhỏ kia chị. Cái vườn ấy công nhận tốt đấy. Đợt trước thì chị làm cái chuồng gà đấy nên là đất tốt. Bí mình hái mấy lần rồi mà bây giờ vẫn còn ra nhiều ngọn này nhỉ. Thế lúc nãy có hái được quả bí nào không chị? Có cả bí à? Được 5 quả. Ở vườn kia con không? Mà bí kia chắc là già ở đây nhỉ. Già mình hái về để còn một thời gian ăn mới ngon. Mà chị ấy, cả đêm hôm qua em ngủ không say rồi. Em cứ nghĩ đến cái chuyện mà hôm qua ông nội của em nói với chị ấy. Em sợ chị buồn. Nhưng mà thật sự chị có nghĩ gì không? Chị có giận ông nội em không? Em biết là em nghĩ chắc là chị sẽ không để bụng chuyện đấy đâu, nhưng mà trong lòng em vẫn sợ chị buồn. Tự nhiên ông nội lại nói như thế với chị. Em không biết phải làm nào nữa. Tại cô Vân kia tự nhiên lại ra nói với ông nội như thế, rồi ông nội lại có suy nghĩ xấu về chị. Cô Vân cứ nói bảo là chị lười rồi là gia cảnh khó khăn các thứ. Đâm ra là bây giờ ông nội có cái nhìn không tốt về chị. Nhưng mà thôi, chị không phải suy nghĩ nhiều đâu. Cái chuyện đấy thì cứ để dần dần rồi sau này ông của em ấy, tiếp xúc với chị nhiều thì ông sẽ tự cảm nhận được về con người của chị thôi. Thật sự chị không để bụng là tốt rồi. Em suy nghĩ cả đêm qua, cứ lúc nào cũng nghĩ đến chị, vừa nhớ chị rồi vừa sợ lo chị buồn vì cái chuyện đấy nữa chứ. Hôm trước ấy, nếu mà em biết cô Vân đi gặp ông nội của em thì em cũng không cho cô ấy đi đâu. Cô ấy lén đi lúc nào em còn chả biết đấy. Rõ ràng em giao việc cho cô ấy ở công trường nhưng mà cô ấy không làm, lại chả biết nghĩ cái gì. Xong rồi tự nhiên lại đi gặp ông nội của em xong để mách lẻo chứ. Bực thật đấy. Cả hôm qua nữa. Hôm qua cô Vân cũng đến gặp ông nội của em. Rõ ràng em giao cho cô ấy đo đạc lại ở cái công trình nhà ở mình vừa mới đào ấy. Đo đạc lại xem là công nhân đào đã chuẩn chưa. Và để em đi giải quyết công việc thêm một chút. Vừa quay đi quay về cô ấy đã đi ra gặp ông nội của em xong rồi. Xong rồi và em ra ông nội nói thì em mới biết. Xong rồi em mới đón chị lên đấy. Chị bảo em là cưới cô Vân á? Không, không được đâu. Em không cưới cô Vân đâu. Chị cũng biết mà. Em có tình cảm với chị. Em cũng nói rồi đấy. Em không cưới ai khác ngoài chị đâu. Em không có tình cảm với cô Vân đâu nên là chị đừng có bảo em đi cưới cô Vân. Ông của em á, ông của em ấy thì cứ từ từ chị ạ. Tuy rằng bây giờ lúc đầu thì cô Vân nói xấu chị với ông của em nên là ông cũng có cái nhìn không tốt như vậy, cũng là chuyện bình thường thôi. Nhưng mà chị không phải lo đâu. Cứ dần dần để em nói chuyện với ông rồi em sẽ cho ông thấy được con người của chị tốt như thế nào. Còn cô Vân ấy thì cô Vân ấy, tính cách của cô ấy như thế thì sớm muộn thì ông cũng không thích đâu. Chả qua là bây giờ cũng lâu rồi thì ông nội của em không được gặp cô Vân. Lâu lâu mới gặp lại thì thấy cô Vân giả vờ tốt như thế thì ông lại cứ tưởng là cô Vân tốt tình lắm, nên là ông nội mới có ý là thích quý cô Vân thôi. Nếu mà ông nội mà biết cô Vân là con người xấu xa rồi
hay ghen ghét đố kỵ với người khác như thế thì chắc chắn là ông nội không đồng ý đâu, nên là chị không phải suy nghĩ đâu. Em thấy người già ngày xưa cổ hủ rồi đấy, tại vì lúc đấy thì cũng xã hội chưa phát triển đấy, nên là có cái phong tục hứa hôn rồi là hứa hôn các thứ, xong cứ bắt ép con cái lấy theo ý của người lớn chọn. Còn bây giờ xã hội phát triển rồi thì cũng không ai làm thế nữa đâu chị ạ. Cái chuyện mà hôn ước gì đấy ngày xưa chỉ là người già nói chuyện với nhau một hai câu, mà bây giờ cô Vân lại suốt ngày lôi cái lý do đấy ra thì ờ, bảo là em phải có trách nhiệm với cô ấy, như thế là cũng không được. Xã hội bây giờ ấy, thì cũng phát triển rồi, nếu mà muốn lấy nhau thì ít nhất là cũng phải có tình cảm với nhau, còn không thể như ngày trước là ông bà bố mẹ nói bảo là sắp đặt là con cái lấy ai thì phải lấy người đấy, như thế đâu. Đấy là thời phong kiến rồi. Bây giờ thời buổi này nó khác rồi, mình phải bỏ cái hủ tục đấy đi, cái đấy cũng không tốt đâu. Nên là em sẽ về nói chuyện lại với ông nội của em chắc chắn em sẽ không đồng ý cái hôn sự đấy đâu, nên chị yên tâm đi, chị không phải suy nghĩ đâu. Mà chị này, có thật sự là chị không suy nghĩ gì về cái chuyện ông của em nói? Chị không nghĩ gì cả chứ? Thế tại sao em thấy chị có vẻ buồn ấy? Từ nãy tới giờ em cứ thấy chị mặt cứ xị xị xuống như kiểu ngoài bên ngoài thì cứ nói bảo là không để bụng đâu, nhưng mà trong lòng em nghĩ chắc là cũng có buồn đấy đúng không? Em nhìn là em biết rồi, bởi vì em cũng tiếp xúc với chị nhiều. Chị nghĩ như nào thì em cũng hiểu một phần, nhưng mà về cái chuyện đấy thì em đã nói rồi, chị không phải lo đâu. Em sẽ nói chuyện lại với ông, em sẽ nói với ông là hủy cái hôn ước gì đấy đi, cho dù có phải làm cái gì đi chăng nữa thì em không chấp nhận đâu. Chắc chắn là em sẽ tìm cách hủy cái hôn ước đấy, tại vì nó, thứ nhất là nó không có cái gì gọi là liên quan đến ràng buộc về pháp lý rồi là gì cả. Cái này chỉ là câu nói của người lớn ngày xưa thôi. Xã hội bây giờ thì sống tuân thủ theo pháp luật, thì sống phải bình đẳng. Bây giờ mình không phải phụ thuộc như kiểu là ngày xưa nữa đâu, nên là chị yên tâm. Em sẽ về nói chuyện lại với mọi người trong nhà. Em chắc chắn là em sẽ tìm cách để hủy cái hôn ước gì đấy đi, cho dù có phải tốn bao nhiêu tiền, hay là gia đình cô Vân có phản đối, hoặc là gia đình em có phản đối như nào thì em cũng chắc chắn là em sẽ làm. Kể cả gia đình cô Vân có bắt đền hay là như nào đi chăng nữa thì em cũng phải hủy cái hôn ước đấy, tại vì không chị ạ. Ông nội ông nội đấy là chị không phải lo đâu. Em về chỗ ông nội thì em sẽ giải thích với ông nội, còn thật sự thì bây giờ em chỉ có tình cảm với chị thôi, thì em không có tình cảm với cô Vân, nên là em không thể nào lấy cô Vân được. Kể cả gia đình cô Vân có bắt đền hay gì đi chăng nữa thì em cũng vẫn phải dứt khoát thôi. Từ mấy hôm vừa rồi đấy, từ lúc mà cô Vân đi mách ông nội em, cô ấy có lên đây tìm chị không? Thế ở ngoài công trường chị có gặp cô ấy không? Cũng không gặp à? Chắc là cô ấy nghĩ cô ấy đạt được mục đích rồi, nên là cô ấy cũng không làm phiền chị nữa. Nhưng mà chắc chắn là em sẽ không đồng ý đâu. Với cả dạo này em thấy cô ấy có vẻ vui lắm. Chắc là được ông nội của em nói bảo là sẽ đồng ý cho cô ấy làm cháu dâu tương lai, nên là cô ấy vui. Nhưng mà mấy hôm nữa chắc chắn là em sẽ phải nói chuyện với
gia đình cả hai bên rồi em sẽ hủy cái hôn ước đấy. Không chị ạ, chị không phải lo đâu. Về gia đình của em với ông nội của em thì em sẽ giải thích với mọi người. Còn cô Vân ấy thì chờ khi nào có cơ hội em sẽ phải xử lý cô ấy mới được. Em bực mình lắm rồi đấy, cứ suốt ngày xem được chuyện đời tư của em. Đợt này còn đi mách với ông nội nữa chứ. Chiếu nữa. Mấy con vịt này ăn xong rồi lại mò lên nghỉ. Ở trên này nó mát hơn. Dạ. Chị bảo là em không nghe lời ông vậy không sợ ông buồn à? Buồn thì em chưa biết được, nhưng mà em nghĩ chắc là ông nội nếu mà ông biết sự thật thì ông sẽ không buồn đâu. Chả qua là bây giờ cô Văn đang nói xấu về chị thì ông em mới có suy nghĩ như vậy thôi. Nếu mà ông em biết đúng về con người của chị ấy, thì nếu mà ông biết em thích chị thì ông cũng không có gì để buồn đâu. Chả qua là bây giờ ông đang có suy nghĩ không tốt về chị nên ông mới như thế. Với cả bây giờ nếu mà mình cứ nghe theo lời của người xưa, xong rồi chỉ vì một câu nói hứa hẹn của người già mà mình nghe theo, xong lấy người mà mình không thích ấy, đến lúc cuộc sống không hạnh phúc được, lúc đấy thì người khổ sẽ chính là bản thân mình, sau đó là đến cả gia đình nữa. Đấy. Chị sợ làm phật ý ông của em á. Chị sợ ông của em trách chị á. Chị không phải sợ đâu, em đã nói rồi. Em đã quyết định là đến với chị thì em sẽ bảo vệ được chị, nên là chị không phải lo đâu. Cho dù tất cả mọi người có nói thế nào hay là nghĩ như nào đi chăng nữa thì em không quan tâm đâu. Em sẽ bảo vệ chị bằng được. Nên là về chỗ người nhà em thì em sẽ nói chuyện với mọi người dần. Chắc chắn là mọi người sẽ phải đổi ý thôi. Dạ. Chị bảo là hay em cưới cô Vân đi để cho ông em vui á. Không được đâu. Thế chị muốn thấy ông em vui, thế chị không sợ em buồn à? Em có thích cô Vân đâu mà lấy cô Vân. Nếu mà chị bảo là lấy chị ấy thì em còn vui được, chứ lấy cô Vân thì làm sao mà vui được. Tất cả cái chuyện hôn ước đấy thì cũng chả có gì đâu mà chị, chỉ là một hai câu nói của người già ngày xưa nói với nhau thôi. Lúc đấy thì còn quý nhau thì thích nhau thì nói như vậy. Còn trước ấy thì cô Vân cũng hay đến nhà em chơi, thì ông cũng thấy cô Vân lúc nhỏ thì cũng đáng yêu cái thứ, xong là người già hai bên cũng có mối giao hảo với nhau, cũng qua lại nên là mới có cái câu chuyện đấy. Còn như bây giờ thì không có đâu. Chị không phải suy nghĩ cho người khác thôi, chị phải nghĩ cho bản thân mình với chứ. Và cả em nữa, em cũng không muốn vì người khác mà khiến mình phải buồn đâu. Chị không phải buồn đâu, chị không phải suy nghĩ nữa đâu nhé. Em nói rồi, mình không phải vì người khác mà khiến mình buồn được. Mình phải sống cho bản thân mình chứ. Và em cũng
Em cũng đã từng nói rồi đấy, em nói rất nhiều lần đấy. Người em thích chỉ có chị thôi. Em chỉ có tình cảm với chị thôi, em không lấy người khác đâu. Chị nhớ nhá, đừng suy nghĩ nhiều nữa, đừng nghĩ chuyện này nữa, biết chưa? Thế chị cười lên em xem nào. Thế mới đúng chứ. À thôi, chị cầm nhiều phải. Đấy, cái hoa hôm trước mình trồng giờ đã nở rồi đấy. Hoa này đẹp phết đấy nhỉ. Nhiều màu nữa. Chị cũng biết chọn hoa đấy. Bông này đẹp rồi đấy nhỉ. Chỉ tiếc là mình vừa mới trồng nên là không hái được. Nếu mà hái sợ nó hỏng mất. Nếu không thì em hái bông này tặng cho chị ấy. Cái chậu này em nhớ là hôm qua em trồng mà. Cái chậu hôm qua chị trồng ở đây. Hai chậu này đúng không? Bên đấy cũng nở mấy bông nhìn đẹp rồi đấy. Hoa màu trắng rồi màu hồng, màu đỏ, có đủ thể loại luôn. Còn đây nữa, mấy chậu này cũng còn chưa nở nữa. Cái này phải tầm khoảng 2 tháng hoa mới nở. Cái này tầm khoảng 1 tháng nó bắt đầu ra đủ rễ rồi mọc rồi non các thứ. Đến khi nào mà nó ra được nụ hoa thì cái chậu này nó phải sum xuê ra được bằng này nhìn nó mới đẹp. Rồi để lát nữa mình sắp xếp mấy cái chậu này lại đi, xếp ra ngoài kia đi, để đây thì nó cũng hơi vướng. À chị ơi, này mình làm một cái giá lên, sau đó là mình để những cái chậu hoa này lên, nhìn có vẻ đẹp hơn đấy. Để mấy hôm nữa có thời gian thì em sẽ đến đây rồi em làm chị mấy cái giá để mấy cái chậu hoa này, để lên giá em thấy đẹp hơn đấy. Mà thấy chị vui này em mới vui chứ nhìn thấy chị buồn như lúc đầu em mới đến ấy thì em thấy lo lắm. Cả đêm qua em đã suy nghĩ như thế rồi, mà đến đây nhìn thấy chị buồn nữa em chả thể nào vui nổi. À chị bảo đi xuống vườn xem rau á. Thế thì mình đi xuống xem đi. Cũng lâu rồi em không được xuống vườn rau.